Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món, đó là món thịt kho tàu. Thịt kho tàu không chỉ là món ăn truyền thống trong những dịp Tết, giỗ chạp, mà còn là món ăn yêu thích của mọi người trong bữa cơm gia đình hàng ngày. Nước thịt kho có màu vàng đẹp mắt, miếng thịt mềm rịu béo ngậy, ăn cùng với ít dưa kiệu sẽ vô cùng ngon cơm. Cách kho của món thịt này cũng rất đơn giản. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món thịt kho tàu này nhé. Để kho thịt thì ở đây mình có chuẩn bị là 1 kg thịt ba rọi hay còn gọi là thịt ba chỉ. Khi kho thịt thì mình nên chọn thịt ba chỉ thì nó sẽ ngon hơn, vì thịt có một lớp mỡ, một lớp nạc, khi ăn sẽ đỡ bị ngán. Và mình có thêm là 2 trái ớt không cay, 1 củ tỏi và 1 trái chanh. Các bạn cũng có thể cho thêm ớt cay vào nha. 6 trứng hột vịt. Gia vị thì mình có 2 muỗng cà phê muối, 3 muỗng canh đường và 200 ml nước mắm. Thịt sau khi mua về thì mình sẽ cạo sạch lông và rửa qua với nước giấm muối để cho thịt sạch và khử mùi tanh. Sau đó các bạn sẽ cắt thịt thành những cái miếng mỏng vừa ăn. Các bạn cắt dày khoảng 2 cm là được, hoặc các bạn cũng có thể cắt thành những cái miếng vuông cỡ 3 đến 5 cm. Sau đó các bạn sẽ bắt lên bếp một nồi nước, chờ cho nước sôi thì các bạn sẽ cho thịt vào, các bạn trụng sơ qua để cho thịt được sạch. Các bạn trụng được khoảng 3 phút thì mình sẽ vớt thịt ra và rửa lại với nước lạnh một lần nữa, sau đó để cho thịt ráo nước. Nồi nước trụng thịt này thì mình sẽ bỏ đi nha các bạn. Mình sẽ đi chuẩn bị cái phần gia vị để ướp thịt. Ớt này thì các bạn sẽ cắt đôi ra và mình bỏ cái phần hột ở bên trong, sau đó mình sẽ cắt thành những cái khúc nhỏ. Còn tỏi thì mình sẽ lột sạch vỏ. Các bạn cho tỏi và ớt này vào cái cối xay. Mình cho chung vào trong cối này là 2 muỗng cà phê muối, 3 muỗng canh đường. Mình cho tất cả vào để mình xay chung luôn. Và quan trọng là mình cho vào đây là nửa trái chanh. Các bạn vắt lấy nước và bỏ đi phần hạt nha. Muối và chanh mà mình cho vào mình ướp thịt sẽ giúp cho thịt của mình khi kho nó được trong và nó không có bị rã. Đây là cái phần gia vị sau khi mà mình đã xay nhuyễn ra rồi nè các bạn. Mình sẽ cho vào để mà mình ướp thịt. Mình xay nhuyễn tỏi ớt ra chứ mình không có bằm. Các bạn bằm tỏi ớt để mà ướp thịt thì khi mà các bạn kho, nước thịt kho của mình nó sẽ lợn cợn tỏi ớt, nó không có được trong. Nếu mà các bạn không xay nhuyễn thì các bạn có thể giã nhuyễn ra rồi mình sẽ vắt lấy nước mình ướp vào trong thịt. Mình sẽ trộn đều thịt để cho thịt nó được thấm với cái phần nước ướp. Sau đó các bạn sẽ để các bạn ướp trong khoảng 4 tiếng. Nếu mà trời có nắng thì các bạn sẽ đem ra nắng mình phơi để cho thịt nó được trong hơn. Thường sáng mình ướp thịt, đến trưa là mình có thể kho được rồi. Bây giờ mình sẽ đi kho thịt nha các bạn. Các bạn bắt lên bếp một cái nồi. Các bạn không có cho dầu vào nha. Mình chỉ cho thịt vào, trở miếng thịt qua lại cho thịt được săn lại và giúp cho miếng thịt nó được thơm hơn. Mình kho bằng thịt ba chỉ là thịt nó đã có nhiều mỡ rồi. Các bạn cho dầu ăn vào nữa thì sẽ có rất nhiều mỡ, mình ăn rất dễ bị ngán. Mở lửa được một lúc rồi thì bây giờ thịt đã săn lại. Các bạn sẽ cho vào đây là 600 ml nước dừa và cho thêm vào là 1 lít nước lọc. Các bạn cho đến khi nào mà các bạn thấy cái phần nước nó ngập hết thịt là được. Lúc này mình sẽ mở lửa lớn để cho nước sôi bừng lên, mình vớt bọt nha các bạn. Để cho nước thịt kho được trong thì các bạn phải chịu khó canh để mà mình vớt bọt nha. Các bạn càng vớt sạch bọt thì nước thịt kho của mình nó sẽ càng trong. Nồi nước thịt kho của mình bây giờ đã trong hơn rồi nè. Nhưng các bạn nhìn thấy trong nước thịt nó vẫn còn lợn cợn cái phần tỏi ớt lúc mà mình ướp thịt mình cho vào. Mình sẽ dùng vợt để vớt bỏ bớt đi cái phần tỏi ớt này. Còn nếu như bạn nào thích nhiều tỏi ớt thì mình không vớt luôn cũng được. Mình sẽ dùng một miếng lá chuối mình đậy lên trên nồi thịt. Lá chuối sẽ giúp cho hút bớt bọt và giúp cho thịt được mau mềm hơn. Nếu không có lá chuối các bạn cũng có thể sử dụng lá mít
hoặc là giấy các bạn đậy lên trên cũng được. Khi kho thịt thì các bạn đừng có đậy kín nắp lại nha. Các bạn đậy kín nắp lại sẽ làm cho nồi thịt của mình nó bị đục á. Mình sẽ để nồi thịt ở đây và mình kho trong khoảng 1 tiếng. Trong lúc kho thì mình để lửa nhỏ vừa thôi nha các bạn. Phần trứng vịt này thì các bạn sẽ rửa sạch quả trứng, sau đó các bạn sẽ bắt lên bếp và mình luộc trong khoảng 15 phút để cho trứng chín. Chờ cho trứng nguội thì mình sẽ đi lột vỏ trứng. Trứng vịt này thì các bạn đừng có mua những cái trứng mới quá, mình lột vỏ nó sẽ bị tróc, nó không có được đẹp. Quay trở lại nồi thịt, bây giờ mình đã kho được 1 tiếng rồi nè các bạn. Nước thịt nó đã hơi lên màu rồi. Lúc này nó thơm mùi nước dừa lắm luôn á. Thịt kho thì mình kho nhiều lửa nó mới ngon, cho nên lúc này mình sẽ tắt bếp và để cho nồi thịt nó nguội đi. Sau đó mình sẽ mở bếp lên và tiếp tục kho lần thứ hai. Bây giờ là mình sẽ cho vào đây là 200ml nước mắm, 1 muỗng cà phê nước màu. Nước màu này các bạn không cần cho nhiều, vì khi các bạn kho thịt với nước dừa mà các bạn kho trong thời gian lâu á, thì tự động nồi nước thịt kho của mình nó sẽ lên màu vàng ươm rất là đẹp mắt. Các bạn cho trứng vịt vào các bạn kho chung luôn nha. Lúc này các bạn sẽ nêm nếm lại nồi thịt kho và có thể cho thêm nước mắm hoặc đường để phù hợp với khẩu vị của gia đình mình nha. Và các bạn cũng có thể cho thêm nước màu nếu như các bạn không có thích cái màu vàng tự nhiên từ nước dừa mà các bạn thích cái màu đậm đà hơn. Mình sẽ vớt hết cái phần mỡ nổi lên trên mặt nước nha các bạn. Mình vớt hết mỡ cũng sẽ giúp cho nồi thịt kho của mình nó được lên màu đẹp nữa đó. Thịt kho tàu này nếu các bạn không có thời gian thì các bạn có thể kho tầm khoảng 1,5 tiếng đến 2 tiếng là các bạn có thể ăn được rồi. Nhưng mà để cho thịt kho tàu ngon hơn, thịt mềm rịu, thấm gia vị và dậy mùi thơm của nước dừa thì các bạn hãy để lửa nhỏ và các bạn kho cho đến khi nào mà các bạn thấy miếng thịt nó trở nên trong hơn và rịu đi, nó không còn cứng nữa thì các bạn hãy tắt bếp. Thường là mình kho tầm khoảng 3 đến 4 tiếng á, nhưng mà các bạn yên tâm đi, mình để lửa nhỏ nó sẽ không có tốn nhiều ga đâu. Đặc biệt đối với món thịt kho tàu này, các bạn kho càng lâu và mình kho khoảng 2 đến 3 lửa thì thịt kho tàu nó sẽ trở nên ngon hơn. Vậy là mình đã kho xong nồi thịt rồi, bây giờ mình sẽ cho ra dĩa và mời các bạn cùng dùng cơm với mình nhé. Mình dùng đũa gắp vào miếng thịt, các bạn thấy thịt mềm rịu nhưng không hề bị rã là do mình ướp thịt cùng với muối và chanh đó các bạn. Thịt kho tàu này các bạn ăn cùng với cơm nóng kèm một ít dưa kiệu hoặc dưa cải thì rất là ngon. Món thịt kho tàu này thì sẽ có rất nhiều cách kho khác nhau, nhưng mà đây là một trong những cái cách mà mình thường hay kho. Tết này các bạn hãy thử vào bếp để kho cho gia đình và người thân mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!